êm ả à. Bukati song ca. Thôi gọi mời MV đi ạ. Anh ơi, em được muốn hát, em muốn hát cùng anh. Em hát nãy giờ rồi. Không, nhưng mà bây giờ em thật sự em mong ngóng là cái phiên bản kết hợp này nó sẽ ăn mình đến đâu. Không, anh chọn mời em đi. Nói giỡn thôi chứ Bukati muốn gì. Em muốn sao cũng được. Thật sự thì là cái nào cũng có ca. Song ca đi. Em nghĩ là cái song ca đi. Là tại vì là cảm giác như là em muốn sau khi mà mọi người đã dành thời gian với nhau trong Sàn Nhiều Vũ thì em nghĩ là cái độ ăn ý với nhau thì nó cũng tăng cao rất là nhiều. Ăn lắm. Ăn nhiều. Nhưng mà ý thì không có nhiều hết trơn. Ngày hôm nay để mình luyện tập đó. Mình hát thử một phân đoạn nào đó mà kết hợp giữa hai người xem là anh có giữ được độ bình tĩnh để đi trên đúng con đường. Cái bài đó đi. Bài gì anh? Một sư đoạn này. Thôi, mình hát xong ca bài tình cảm đi. Đam mê lắm á. Đam mê rất đầu tư nha mọi người. Hát bài đó đi, hát bài đó là được 4 câu á. Em không thuộc. Một sáng tháng năm trước ngày sinh nhật. Thôi, không được. Bây giờ mình sẽ hát một cái bài gì đó gọi bài gì là nào? Anh thích bài gì nè? Ngôi nhà hoa hồng. Ngôi nhà hoa hồng sao hát sao? Ngôi nhà hoa hồng hát sao vậy? Ngôi nhà hoa hồng sát sao mọi người quên rồi đó. Chị xem cái lời đi. Cái gì đó. Mà hát bài khác được con đường màu xanh đi ạ. Con đường màu xanh hát sao vậy? Cơn mưa tình yêu. Cơn mưa tình yêu dễ này. Cơn mưa tình yêu. Bài hát song ca của karaoke tất cả mọi nhà nhá. Cơn mưa tình yêu. Người yêu ơi, là anh đúng không? Nam hát trước hả? Ừ. Người yêu ơi, cỏ mềm đã héo khô, mặt hồ lá xác xơ, những con đường vắng sương mờ. Từng bước chân cuốn đi mùa thu xa lắm, để nỗi buồn cứ thế đến bao giờ. Và cơn mưa ngoài trời đêm gió lạnh, giật mình nhớ tới anh. Hãy chờ em anh nhé, và hãy cho nhau sát lại nụ hôn như bất ngờ, ngọt ngào như vô tình. Ồ, yêu anh ngàn lần hơn nữa. Hòa âm này. Một phút anh ngơ ngơ, một phút em thầm mơ. Đừng vội làm cơn mơ giăng kín trong lòng anh, để trái tim ngủ quên, để nỗi đau chi miên. Ủa anh đi hát sai á, anh phải hát trước. Ờ đúng rồi, anh phải hát để trước. Để nỗi đau triền miên, tiếng sột buông đánh rơi trên hàng mi ương mềm. Hồn thức ta nhìn nhau, hẹn ước cho ngày sau. Trọn đời mình bên nhau nhé anh tình yêu. Vì chính em mà thôi, vì yêu anh mất rồi. Sớm mai dành cho nhau tia nắng đầu tiên rạng ngời. Quá tuyệt vời. Bravo. Hay không? Hay, xuất sắc luôn á. Em thấy cái sự ngân ngân của